chén nha cả nhà, 20 chén 60k. Là heo giòn ruộng không? Đúng ngon. Đây, nhưng mà nó cay á, cháu vệ sinh nó muốn cay chứ nó mắm này cay lắm. Cay hả? Cay lắm á. Thử đi. Ê, cay quá. Cay Da của heo Huế. nha mọi người. Da heo irrelevant. Mà ớt này ớt xanh cay, cái cay hơn nó đỏ. Hiểm lắm. Áo này ít chỉ thôi. Chiều cậu. Một đầu đỏ. Cái này là chè bột lọc, Bột lọc heo quay bột lọc, chè đậu xanh, chè đậu ván, đậu đỏ, bột lọc dừa, chè khoai môn tím với chè khoai dẻo. Kiếm taxi không có, cho nên chúng tôi phải đi bộ ra quán trà mọi người ơi. Thử một miếng chè bột lọc heo quay. Nước đường thôi. cái nước đó nước đường. Là heo quay và nước đường. Cái này ngon quá trời. Nó là lá thêm. Chỗ này nó ngọt vừa, nó không có bị nhạt quá. Nhiều chỗ nấu chè nó cứ kêu là chè ít ngọt, nó nhạt nhát rồi. Mà hôm nay Tết đó mọi người. Đúng rồi. Người ta làm cái gì đông đông á, bắt xe 20 phút không có. Nhà mình phải đi bộ kiếm một quán chè và vẫn không bắt được xe, cho nên cũng không biết về nhà như thế nào. Thôi gọi bye thôi. Cái này nó nêm bùa đó mẹ. Đúng không? Sao ăn cục điền mà cho họ tôi này. Mặt nó đúng không? Chắc phải cho thêm nước hến rồi. Tại nó cũng có một vị ngọt ngọt. Gì mẹ? Cái này là nhân xá xíu thì phải. Ngon quá. Còn vị này là thịt nguội pate, thì mình xin là thôi nhé, vì mình không thích ăn thịt nguội trong bánh mì. Nói chung là mọi người nên ăn bánh mì áo thọ nếu đến Huế, vì nó ngon thật, nó worth the hype thật. Cái cả xào chiên bánh chưng. Cái này chắc không quá là Huế, khách du lịch. Này mẹ ăn là chợ Đông Ba nó. Nhưng mà nó xài cái sợi khác nên hả? Đúng rồi. Tắm hầm á. Phải tấm lòng á. Mới đầu tuần này. Bác Thanh nha. Cho người nó toàn là cái bọt thôi.
Ăn thử coi. Sao nó béo béo vậy ta? Ủa sao? Nem rán ở đây nó cắt nhỏ xíu. Ê mà cái bánh nhí nướng này ngon. Cái này ngon phết. Cái này với mắm nêm chắc ngon. Bây giờ mình sẽ thử thịt pate hả? Thịt pate thôi nha mọi người. Tôm nó có gạch nãy nhìn nó có gạch. Ý là bánh ép ở đây nó có nhiều vị á, cho nên là thường mình thấy người ở đây người ta order mỗi người một cái, xong rồi người ta cuốn rau vào bánh chứ không phải là cuốn bánh vào rau. Xong người ta sẽ ăn nguyên một cái vậy luôn á mọi người. Nó gọi đi là xe. Lúc nãy mình gọi hay là cái này mới là cái thì cũng là 4 cái đó. Pate ở đây cũng Trứng tí ăn pate trứng không? hơi giống pate bánh mì. Chép cặp hồi nãy à. Mà bánh ở đây nó dẻo dẻo mọi người, bánh ép nhưng mà dẻo dẻo chứ không phải là kiểu bánh giòn. Giờ mình sẽ quay cho mọi người cách ăn đúng nha mọi người. Hồi nãy giờ là mình ăn bậy, ăn đại. Đó, sẽ lấy một miếng bánh như vậy, xong rồi mới cuốn rau vô bên trong. Đồ chua ở đây không chua đâu nha mọi người. Rau này rau răm hả? Có rau răm với cả rau Your face. Rồi mới cuốn vào cái này này mọi người. Ở đây có phần 2 nhưng mà chưa chung trước ở Việt Nam chưa có, để chừng nào nó về đây. nè, chốt khoai tiền này cũng là bán tôm nhiều. Ủa? Không phải chốt đi. Gỏi ở đây là đồ xào mọi người ơi. Gỏi ở đây nóng chứ không phải là gỏi giống xoài nguội. Cái nào cũng như rắc tôm như. Có chỗ nào mua không chú? Mà trong Tiêu Hương á. Đây là cầu Trường Tiền 6 bài 12 dịp. Anh qua không kịp tội lắm em ơi. Nếu mà mưa thì chú đạp có phải che dù không chú? Có che dù. Rồi chạy xin 125 lại 125 đi. Được chưa? Rồi Quay á. Làm heo quay. Hai cái chè, 2 ly chè heo quay đi. ăn đây đi. Ăn luôn hả? Cái kiểu nó qua thái quan á. Vâng, xoay nó. Nhưng mà nó đánh được. Người bác không gọi. Này con ăn đi. Thái. Kìa bắp. Đồ bán. Đậu đen, con gọi cho mẹ con thích ăn đậu đen. Chè. Chè gì? Nó đang nợ một chè gì? Bột lọc dừa. Một lọc dừa của tôi đâu. Giờ mới đi hái dừa. Cái này là bột lọc dừa. Bột lọc xong nhân dừa. Chè này còn đóng cửa. Dạ, con cũng muốn thử mà chắc không. Dạ. Đây là cục bùa, cục quăng đi đấy. Dạ. Đó, cục bùa này. Con hào 6 thường nào. Dạ. Đánh nhau rồi con hào rồi. Con phải câu này cột vào lên kia chưa được gọi là câu giật dây nữa. Dạ.
bây giờ đây cũng là nhà dân đúng không? Dạ. Gì vậy? Đúng không? Nè. Và cái tay bự bự. Hai. Tụi đỡ xinh không? Mới mẹ áo dài. Vừa qua dọn nước suối nước ngọt rồi. Này uống nước chè không? Uống nước chè. Em uống nước chè không? Mấy ăn trước người ăn sau ông ơi. Xong rồi nó cũng ngon không? Dạ, ngon. Rồi, Ngon nổi tiếng. một chén lên trên kia ha. Dạ. Hai chân cây, một chén cây. Rồi đúng với em đó. Rồi bà lấy từng cái một ăn. Dạ. Không có cắt ra. Ngon quá à. Ngon quá à. Nè Ngon đây không? ngon. Chú ơi. Quên không gọi bắt tài. Cho thêm nước mắm, thiếu nước mắm nó đừng cho thiếu. Mỗi cái bánh đều có nước mắm ăn hết. Dạ. Rồi đây là bánh lọc. Dạ, cảm ơn. Ha. Dạ. Đây bánh nậm. Dạ. Bánh nậm ăn với nước mắm này nha. Rồi, bánh lọc ăn với nước mắm cho lên trên kia đi. Rồi. Đây nước lọc, ăn bánh lọc nha. Rồi, ok. Em ngồi cái này cho chú. Đó. Chào bạn. Ngồi cái bàn tay này đi. Đó, ngồi chỗ ắt cho mình đâu đó. Ngồi đó. Lấy đi. Để gọi cái vui cho anh. Nó không lấy được nét. Lấy rồi. Rồi, ăn với nước mắm. Ngọt nghe. Dạ. Rồi, mọi người một cái nhẹ giùm tôi đi. Dạ vâng. Rồi, đủ 4 thứ bánh đó nghe. Dạ. Cảm ơn ông. Từ 12 giờ đến 4 giờ chiều. Hay. Đúng rồi. Quán mèo này ngon lắm luôn. Tại bình thường con không thích ăn bánh mèo. Con cứ ăn mấy cái mắm này nè. Mắm mặn này, con mà ăn con quận 10 này ở trung tâm này, ăn uống này đi đâu mà. Rồi đi qua quận 1 cũng gần. Từ quận 10 đi qua quận 1 cũng gần. Cho em thêm bánh bèo. Rồi, mình ăn cái này, vứt cái này xuống đi. Ăn sao? Uống chị cái này ăn đi. Vứt xuống đi. Vứt xuống đi. Ăn cái này vứt xuống hay là bỏ xuống? Để thế ông. Ăn cay không? Dạ có. Nó trực tiếp nó để lên bàn luôn. Đó. Cô ngầu với cái này không? Thôi vậy. Dạ. Ăn. Chứ đừng ổn tôi ăn luôn cả nha. Còn nữ cắt hai này ha. À, dạ. Nhớ không? Dạ, con cảm ơn anh. Giờ đàn ông là bờ luôn nha. Dạ. Hốt đồn luôn, đánh mỹ cút rồi chứ còn gì nữa. Ăn đi. Dạ. Đừng ngại, ăn đi, đừng ngại, rửa hạ mông rồi. Hai bánh bèo nữa hả? Từ từ nuốt đây. Nữ phải cắt đôi ra cho mọi người, nhưng mà tên Bánh bèo thì mỗi đứa một đĩa nữa đi. Mà nó ngồi phòng karaoke mà nó hét thằng Tùng mà thằng dưới mà nghe được cái là cái phòng nó đã đi tiếp. Đây hả? Có không? Dạ. Có kêu ra mít không? không để những cái bàn kia. Bên kia, nhưng mà kia giới thiệu. Ông giới thiệu có ăn không? Nắm cái. My mom and her traditional dress.
đi Tết này có một cái hình nào đẹp đẹp á, thay hình Cà phê muối đây mạnh hơn bên hôm qua. Kiểu literally muối á. Phải có thêm muối nữa nè mọi người. Trời ơi. If anyone biết. Nhưng mà cái kiểu này chắc hợp với bác Hương Trời hơn. mẹ cái này là gừng tươi luôn á. tốt quá. Muối thiệt mọi người, mặn. Có cho thêm đường mà nó đỡ. Không, Chụp ăn nhiều. ăn sao? Thấy sao? Ồ giòn hả? Nó giòn. Nó tay giòn. Cũng được. Vậy là thấy lạnh đó, thấy lạnh. Nhà này đã thấy đủ rồi. Có Rồi qua trong phút thịt. 5k. Ủa 5k. Được. Có ăn nhó. Hóc này. Hóc đi, hóc đi. Ôi, mùi đoán cho cá thối quá. Chết rồi. Đúng là mùi đoán. Đó, bu vô nè. Hello mấy cưng. Tờ này nhá. Tờ có cả tờ 100 đồng. Ủa sao của, bác Thu có hay của đây này, thời Việt Nam mình kỷ niệm mà 100 năm tiền Việt Nam là 100 đồng à. Thấy chưa? Hả? 10.000 này cũ nè. Tiền mình là hồi xưa nè. Đó. Giờ chị cũng còn nhớ cái đó luôn á. Rồi bên dưới nó khỏi nhanh ra. Ở đây. Dạ với 2 lộn xộn 3 lòng chả. Rồi. Dạ. Con lội á. Rồi ăn bằng được. Mình lại là ăn bằng được. Nó bầu cho ở này bầu á. Này đủ món chưa? Được rồi, 5 món. Cảm ơn anh. Cái này mà mình nấu thành nồi nó ngon. Tại bầu nó ngọt đúng không? Nó có lẹn quá lẹn. Nhiều cảm giác lẹn. Tôi It's giving. Tôi đang định ăn chè nóng. Ui. Ăn tao mình đánh đèn. Tụi mình đang định ăn chè nóng thì bất ngờ là nguyên con phố cúp điện mọi người. Này là anh Taemin đánh đèn rồi đó chứ không có đèn là nó tối om mà mọi người. Các bạn thấy tiệm chè đẹp không? Giờ tụi mình sẽ qua chè tôm đích. Tại vì bữa giờ nghỉ Tết nên cũng chưa có ăn được cái chỗ đó. Mà ngược lại, trên dĩa và đũa của nạn nhân thì phát hiện có chất độc cyanur. Ngày cuối ở Huế, ngày cuối Huế mưa rồi mọi người ơi. Mình mới ngu dậy. Giọng hơi bị trong. Mẹ gà kho Hai miệng đúng không? Một bên. dạ cái này là hai mẹ cùng là thịt. Hai mẹ Đã là để hai miệng. Dạ. Cảm Với ơn. mắm với cà. Vì nước mắm mà ăn mấy thịt.
chắc có. Không biết nó có cà phê không?